tôi lại nhìn thấy hiện trường vụ giết người trong nhóm. 12 giờ sáng, hai người hàng xóm cãi nhau trong nhóm chủ hộ. Lý do là 701 ngày nào cũng làm phiền người dân vào lúc nửa đêm, vẫn không ngừng còng nhắc toàn bộ. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Ồn ào người khác không ngủ được. Tôi không thể không nhắc nhở hai người. Hai người tự giải quyết riêng thì sao? Gửi tin nhắn trong nhóm có ích gì? Nửa tiếng sau, 701 gửi một người phụ nữ toàn thân mềm nhũn, hình ảnh nằm trên mặt đất. Xung quanh có rất nhiều mếu. Cảm ơn bạn đã nhắc nhở, đã giải quyết rồi. Anh ta gửi tin nhắn vào nhóm làm những người chưa ngủ bất ngờ. Đừng gửi tin nhắn dọa người như vậy vào buổi tối được không? Không phải là thật đấy chứ. Tầng 7 vừa rồi có người thật sự cãi nhau. Loại tin tức này ai tin thì người ấy bị bịp thế thôi. Nhưng người phụ nữ này rõ ràng là có gì đó không ổn mà. Nói xong anh ta gửi đến đây mấy bức ảnh tương tự. Đừng tự mình dọa mình nữa. Loại hình ảnh này trên mạng không thiếu. Muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Biết là giả, tôi lập tức thở phào nhẹ nhõm. Dù sao, tôi cũng là người đề nghị để hai người giải quyết riêng tư. Nếu có chuyện gì xảy ra thật, tôi chắc chắn không thể thoát khỏi liên quan. Tôi vừa định đặt điện thoại xuống, 701 lại gửi một video nữa vào nhóm. Video chỉ có mười mấy giây. Trong ánh sáng mờ mờ, mặt người phụ nữ bị rạn nứt. Mắt của cô ấy không nhắm cứ mở to nhìn chằm chằm. Bên trong toàn là những tia mếu. Kết thúc video là màn hình của một chiếc điện thoại khác. Thời gian trong máy vẫn liên tục nhảy số. 50 ngày mồng 1 tháng 4 năm 2024. Chính là bây giờ. Đây căn bản không phải ảnh gì trên mạng cả. Thật sự là có người chết thật. Có một kẻ giết người đang ở trong tòa nhà này ngay lúc này. Sợ hãi làm cho da đầu tôi ngứa đen. Tôi nhanh chóng gọi 110. Tôi vừa nói có một vụ giết người. Nhân viên tổng đài lập tức báo một chuỗi địa chỉ. Chúng tôi vừa cũng đã nhận được cuộc gọi báo cảnh sát rồi. Lực lượng cảnh sát gần đó nhất đang trên đường đến. Hãy chắc chắn đóng cửa ra vào và cửa sổ bảo vệ sự an toàn của bản thân. Tôi vội vàng đồng ý. Sau khi cúp điện thoại, nhanh chóng kiểm tra cửa ra vào và tất cả đều bị khóa lại. Lại xem cuộc trò chuyện nhóm, mắt tôi đen lại. Mọi người yên tâm đi, tôi đã báo cảnh sát rồi, cảnh sát đang đến. Ảnh đại diện của anh ấy sử dụng ảnh tự chụp của riêng mình. Trên ghi chú viết rõ ràng chủ hộ của nhà 403. Anh ta không biết rằng những kẻ giết người đang ở trong nhóm này sao? Chủ hộ ở nhà 403 ngay lập tức gửi một tin nhắn khác. Ngươi không chạy sao? Tôi chợt nhận ra là anh ta cố tình nói vậy cho kẻ giết người đọc được. Muốn lôi tên sát nhân ra khỏi tòa nhà của chúng tôi. Chúng tôi ở là một tiểu khu cũ, tầng cao nhất là tầng số 7, cho nên là không có thang máy. Lên xuống chỉ có thể dựa vào hai chân. Nếu kẻ giết người muốn giết anh ta thì phải chạy từ tầng 7 xuống tầng 4, mà 403 chắc chắn đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Vì thế, sau khi kẻ giết người biết rằng cảnh sát sẽ đến ngay lập tức sẽ chọn trực tiếp chạy trốn. Cửa ở ngoài không có cách âm nên có thể nghe có người vội vàng từ trên lầu chạy xuống. Tôi nhìn qua mắt mèo, chỉ có thể chờ từ đèn điều khiển bằng giọng nói sáng lên. Tôi nhìn thấy một bóng đen đang chạy xuống lầu rất nhanh. Hắn quả nhiên đã chạy rồi. Những người khác trong nhóm rõ ràng cũng đã nghe thấy tiếng động. Họ đổ lỗi cho 403 vì đã tự ý thả phạm nhân ra. Lần này thì tốt rồi, mọi người sau này nhất định sẽ nơm nớp lo sợ. Chính là báo cảnh sát cũng không biết, lặng lẽ mà còn gửi tin nhắn đến nhóm làm gì. Nhưng đáng chú ý là chủ hộ 403 gửi đến một cái biểu cảm khuôn mặt cười vô tri. Mấy người nên cảm ơn tôi vì đã đuổi hấp Gaber ta đi. Nếu không trong tòa này sẽ lại chết thêm một người nữa. Ảnh và video hắn ta gửi, mọi người có xem kỹ không? Người phụ nữ đó bị hắn bóp cổ đến chết. Tôi vào lịch sử trò chuyện để xem lại, chịu đựng nỗi sợ hãi để xem lại hình ảnh thêm một lần nữa. Trên cổ người phụ nữ quả nhiên có một dấu vết hằn màu tím của ngón tay vẫn còn trên đó. Ánh sáng mờ, những vết hằn này có vẻ không rõ ràng. Cô ấy thật sự bị bóp cổ đến chết. Mà sự chú ý vừa rồi của tôi đều đổ dồn trên mặt cô ấy, cũng không để ý thấy chi tiết này. 403 lý do tại sao có thể chắc chắn. Nếu không phải là anh ta quan sát tỉ mỉ, nhạy bén, thì chắc là hình ảnh và video này anh ta đã xem đi xem lại rất nhiều lần rồi. 403 vẫn đang tiếp tục gửi tin nhắn. Biểu cảm của cô gái chứng tỏ cô ấy đã nhìn thấy khuôn mặt của hung thủ. Mà hung thủ làm thế, tôi đoán là hắn muốn nạn nhân nhìn rõ biểu cảm phấn khích của hắn khi giết người. Tôi nổi da gà. Điều đó có nghĩa là hắn ta đang tận hưởng quá trình giết người. Tôi lại nhìn thấy hiện trường vụ giết người trong nhóm. Nhiều người trong nhóm bày tỏ lòng biết ơn đối với 403. Lúc này họ cũng đã trở lại như thường rồi. Chuyện sau này nói, có gì còn đáng sợ hơn cả việc sống với một kẻ giết người tâm thần chứ. Cũng may người này là cư dân tầng 7. Trong thời đại của hệ thống xác định người dùng trên mạng, hắn không chạy được đâu. Cảnh sát rất nhanh đã đến rồi. Họ tìm thấy thi thể ở tầng 7. Giống như 403 nói, người phụ nữ bị bóp cổ mà chết. Nhưng tin tức khiến chúng tôi bất ngờ là trên tầng 7, ngoài 701 có một phụ nữ độc thân ra. Hai căn phòng còn lại đều không có người sử dụng. Căn bản là không có ai ở. Vậy kẻ giết người đó là ai?
Làm thế nào hắn ta vào được tiểu khu của chúng tóc sốc chứ? Cảnh sát cuối cùng đã tìm thấy, hắn là được một bà lão cho vào. Bà lão ngủ sớm, bây giờ mới biết có người chớt, sợ đến nỗi mặt mày trắng bệch. Có người trách bà ấy 2 câu, nói bà ấy không có não, là đồng phạm của kẻ giết người. Bà lão khóc và nói lời xin lỗi, tôi. Làm sao tôi biết chuyện gì đã xảy ra chứ? Tại sao cái gì cũng trách tôi thế? Những người nói xấu bà ấy cũng bị ép phải xin lỗi. Cảnh sát bảo mỗi chúng tôi nhận tài khoản của mình, loại tất cả các số khác ra khỏi nhóm, bao gồm tài khoản 701. Điện thoại của cô ấy mất rồi, bây giờ đang sử dụng tài khoản của cô ấy sớm đã không phải là chính chủ nữa. Một nữ cảnh sát đến để báo cáo cho tôi. Cô ấy thấy tôi cứ run rẩy, cô ấy còn nói vài lời an ủi tôi, nhưng tôi luôn cảm thấy cô ấy không muốn nói nữa. Dường như có điều gì đó khác muốn nói với tôi. Trước khi đi, cô ấy nhắc tôi nhớ đóng kỹ cửa sổ lại, trời tối tốt nhất đừng ra ngoài. Cô ấy nói gần đây đêm không được tốt lắm, không bình yên. Về đến nhà, những người trong nhóm liên tục gửi tin nhắn tới. Mới có một vụ giết người, pha sợ không ngủ được. 403 khuyên mọi người trong nhóm yên tâm. Mọi người ngủ sớm đi, cảnh sát đã tới rồi. Điều này chứng tỏ đây đã là khu vực trọng điểm quan tâm. Đều yên tâm đi. Tôi nhớ lại cảnh sát nữ trước khi đi. Câu hỏi 403, nhưng một tên biến thái như vậy có thể dễ dàng chạy trốn sao? Liệu hắn có thể giết thêm người nữa không? Không phải nói phạm nhân đều thích quay lại hiện trường vụ án sao? Kẻ biến thái này, liệu có quay lại để thưởng thức kiệt tác của mình không? 403 nhanh tay depositative lại. Mọi người không yên tâm cũng có thể ra ngoài ở. Tốt hơn là ở nhà một mình. Nhưng tôi nghĩ cũng khá nguy hiểm. Dù sao tất cả các phòng đều trống rỗng, nếu bị đột nhập thì không tốt. Ở lại đây, sợ kẻ giết người trả thù. Ra ngoài trốn, lại sợ kẻ sát nhân trốn trong nhà mình. Trong khi tôi đang đấu tranh, bên cạnh 502 nói chuyện riêng với tôi, người nói chuyện trong nhóm. Tôi nghĩ không phải là 403, bởi vì sống gần lại là con gái. Tôi và 502 là người quen. Tôi vội vàng hỏi cô ấy tại sao lại nói như vậy. 502 trả lời rất nhanh. Cô xem kỹ cách anh ta gõ chữ nhé. Trước đây, mỗi lần anh ấy gõ chữ cái đều có dấu chấm câu ở cuối. Bây giờ một phát là một câu dài không ngắt, kết thúc cũng không còn ký hiệu nữa. Tôi xem lại một chút. Đúng là như vậy. Hơn nữa trước đây 403 nói chuyện đều rất nghiêm khắc, không giống như đi người an ủi người khác như vậy. Tôi sởn cày gai ốc. Nhớ lại trước đây đúng là như vậy. 403 hẳn là một người khô khan, mà không phải người rộng lượng giúp người như bây giờ. Tôi depositative lại, tôi cũng phát hiện ra rồi. Sau khi cảnh sát đến, sử dụng rất nhiều từ vựng dẫn hướng, mà mục đích hắn gửi những lời này thực ra chỉ có một. Lòng bàn tay tôi bắt đầu đổ mồ hôi. Hắn muốn chúng ta đều ở lại tòa nhà này. Tôi lại nhìn thấy hiện trường vụ giết người trong nhóm. Khi cảnh sát vừa đến, nhiều hộ dân đã lên tầng 7 để kiểm tra xem. Hàng xóm thì đều gặp nhau. Nhưng bởi vì hầu hết mọi người ở đây là thuê nhà, không phải hộ gia đình cố định, chỉ là thỉnh thoảng gặp mặt những người cùng tầng chào hỏi chút. Đương nhiên cũng sẽ không nhớ khuôn mặt của những người trên tầng khác. Nhưng tôi đã gặp qua chủ nhân thật của 403, ảnh giống như anh ấy tự chụp vậy. Mà vừa rồi tôi cũng đã nhìn thấy anh ta trên tầng 7. Khi nữ cảnh sát hỏi và an ủi tôi, đồng thời nam cảnh sát lại đi quanh phòng tôi. Lý do là vì sao ở sát bên cạnh nạn nhân để ghi chép lời chính khai, là để xem có ai khả nghi không. Ngay sau khi cảnh sát rời đi không lâu, anh ấy đã gửi tin nhắn trong nhóm, không có lý do gì sẽ bị người khác thay thế, trừ khi anh ta là hung thủ giết hại 701. 403 đã dắt mũi tất cả ngay từ đầu. Báo cảnh sát để cho phạm nhân chạy đi, kể cho chúng tôi biết thủ đoạn giết người của phạm nhân, để cho chúng tôi sợ hãi và tin tưởng, và khuyên chúng ta ở lại tòa nhà này. Nói là bởi vì có vụ án giết người. Cảnh sát cũng tới rồi, nơi này đã trở thành một ngôi nhà an toàn. Vậy nếu suy nghĩ ngược lại thì sao? Nếu ngược lại thì sao? Điều gì sẽ xảy ra nếu kẻ giết người là người dân sự ngay từ đầu? Tôi chỉ đơn giản là suy nghĩ cẩn thận và cảm thấy kinh khủng. Tôi đã nói với 502 suy nghĩ của mình. Cô ấy đã phủ nhận ý kiến của tôi. Nếu như vậy, thì sơ hở của 403 quá lớn. Cảnh sát đã kiểm tra xong rồi, hắn không cần phải làm chúng ta nghi ngờ làm gì. Dù sao giết người đều là lặng lẽ. Ai phô trương? Tôi hiểu đạo lý này, nhưng kẻ đã giết người phụ nữ 701 là một tên biến thái. Là kẻ giết người thích thú khi nhìn thấy nỗi đau của người bị hại. Người bình thường có thể hiểu hoạt động tâm lý của kẻ giết người sao? 502 tin nhắn vẫn chưa được gửi đến. Tôi nhìn chằm chằm vào điện thoại. Đêm yên tĩnh. Dưới lầu hình như có tiếng mở cửa. Tôi hỏi 502 có nghe thấy tiếng động không? Cô ấy nói cũng nghe thấy. Chắc là người hàng xóm nào quyết định chuyển ra ngoài ở. Tôi cảm thấy rất tốt. Mọi người may mà đều không có tâm lý đi theo đám đông. Biết người khác đi trốn tai nạn, tôi cũng có chút kích động. Nếu không phải 403 sống ở tầng dưới của tôi, lại là đối tượng tôi nghi ngờ nhất, chắc tôi cũng bỏ chạy rồi. Điện thoại đột nhiên có tin nhắn, là nhóm chủ hộ,
A còng tất cả mọi người. Rốt cuộc là ai khóa cửa vậy? A còng chủ trọ, ông có bị dở không vậy? Tại sao bạn lại khóa cửa vào ban đêm? Chủ trọ rõ ràng là cũng không ngủ. Ông ấy trả lời rất nhanh. Cửa trong tiểu khu của chúng ta đều tự động khóa vào ban đêm. Nếu không có khóa cửa, tìm người mở bên trong là được rồi. Người đó trả lời bằng một đoạn voice. Tôi có thể nghe thấy tiếng vọng trong hành lang và sự tức giận trong giọng nói của anh ấy. Ông đừng nói thế. Lão tử hỏi là từ bên trong vì sao không ra được. Trong giọng nói của cô ấy còn có tiếng quay cửa, nghe có vẻ cáu kỉnh. Chủ trọ chỉ tiếp lại vài chữ đơn giản. Nó làm tôi ớn lạnh. Chúng tôi chưa bao giờ khóa cửa. Tôi nghe thấy âm thanh người ngã và bị thương ở cửa dưới tầng lầu. Có lẽ là người đó đã về nhà. Vậy ai đã khóa cửa vào vậy? Thực ra trong lòng mọi người đã có câu trả lời rồi. Chính là tên rớt người đó. Tôi đã xem lịch sử trò chuyện của tôi với 502. Khoảng 5 phút trước, tôi nghe tiếng người mở cửa dưới lầu. Tôi sống ở tầng 5, không ai từ trên lầu xuống. Sau khi mở cửa lại khóa cửa, khẳng định là từ tầng 4. Nhưng phạm sáu này không nhỏ, bởi vì loại này không có thang máy, hàng ngày phải leo lên tầng của tiểu khu, tầng càng cao càng không ai muốn. Tầng 123 là nơi cho thuê tốt nhất, tất cả đều đã thuê hết. Phòng 401 tầng 4 là một người đàn ông và mẹ của 401. Tầng 5 chỉ có 2 hộ tôi và 502. Trên tầng 6 có một cặp vợ chồng. Khi cảnh sát hoàn thành báo cáo và rời đi, đã rời đi cùng nhau rồi. Người trong nhóm bắt đầu sự nghi ngờ và chứng minh. Đại ca nóng này lúc nãy gửi voice lại bắt đầu chửi thề. Cho dù là phạm nhân giết người cũng chỉ có một mình thôi nhỉ. Bây giờ chúng ta có ít nhất 10 người trong tòa nhà. Mỗi nhà trong bếp đều có reo phải không? Tôi không tin nhiều người như vậy còn có thể cho một tên giết người như vậy. Có người phá vỡ ảo tưởng tốt đẹp của đại ca. Bây giờ vấn đề chính không phải là có thể làm được hay không, mà là chúng ta sẽ làm ai. Ban đầu tôi muốn nói sự nghi ngờ của tôi với 403. Bây giờ lại không dám gửi đi nữa. Trong tình huống lo lắng điên rồ này, mỗi người đều là một kẻ giết người tiềm năng. 502 nói chuyện riêng với tôi một lần nữa. Bạn ơi, một mình tôi luôn cảm thấy lông lá trong lòng. Tôi có thể đến nhà cô một đêm không? Trong khi đó, tôi nghe thấy tiếng cửa mở ở phòng bên cạnh. Tôi tiếp, được thôi. Một mình tôi cũng sợ chết khiếp. Vừa định gửi đi nhưng ngón tay dừng lại. Tôi lật lịch sử trò chuyện lên. 502 mỗi câu đều có dấu chấm ở cuối mỗi câu. Nhưng bây giờ, thói quen đánh máy của anh ấy giống hệt như cái 404 vừa rồi. Có khi nào 502 cũng bị rớt? Tôi lại nhìn thấy hiện trường vụ giết người trong nhóm. Lẽ nào 502 cũng bị hại rồi? Trái tim tôi run rẩy. Xóa các từ đã gõ vừa nãy đi. Gửi lại tin nhắn nói với anh ấy hôm nay bạn trai cũng ở đây. Nếu cô không phiền thì cũng cô có thể sang đây. Để tôi hỏi anh ấy. Khi mọi người biết tôi đang ở với bạn trai, chắc là sẽ không đến làm phiền đâu. Nhưng 502 hoàn toàn không trả lời tin nhắn. Cánh cửa bên cạnh vẫn chưa đóng. Tôi cũng không nghe thấy tiếng bước chân của người khác. Bên cạnh truyền đến tiếng kêu của mèo và tiếng đập cửa. Tôi sợ đến phát điên rồi, là hết. Sau khi phản ứng lại, tôi bịt chặt miệng mình lại. Nhưng muộn rồi. Bên kia đang đánh giá số lượng người trong nhà tôi bằng giọng nói. Trên màn hình hiển thị một dòng chữ. Cô nói dối, trong nhà cô chỉ có người. Mục tiêu tiếp theo của kẻ sát nhân là tôi. Tôi không biết anh ta là người đàn ông ở 403 hay là em gái chủ nhà 502 nữa. Không biết tại sao đối phương lại để mắt đến tôi. Nhưng tôi biết rằng hắn muốn mạng của tôi. Tôi nhanh chóng gọi 110. Bên kia luôn là trạng thái chờ kết nối. Mỗi tiếng dừng lại dường như gõ vào tin tôi. Tôi thở hổn hển. Tức giận đột nhiên bên kia điện thoại không có âm thanh gì nữa. Tôi cúp máy rồi gọi lại. Điện thoại như bị hỏng vậy. Không có phản ứng gì cả. Tôi hoảng sợ. Đây là 110, cuộc gọi cứu nạn ưu tiên cao nhất. Không cần mạng, không cần phí điện thoại là nhất định có thể gọi được. Nhưng bây giờ nó đang thất bại trước mắt tôi. Tôi đang bối rối. Thậm chí nghĩ đây có thể là một cơn ác mộng. Không cho tôi thời gian để phản ứng. Bên ngoài cửa đột nhiên truyền đến một cái chìa khóa tương tự. Chuyển động của lõi khóa vàng đồng. Tôi nhớ là cửa tầng 7 không bị phá. Vì vậy, trong tay kẻ giết người có chìa khóa vạn năng. Giữa những suy nghĩ của tôi, cửa phòng đã truyền đến một tiếng bấm. Tôi nhanh chóng ra khỏi giường, chạy đến phòng khách nhào vào cửa. Lấy chìa khóa trên tủ giày, trực tiếp cắm vào từ bên trong, khóa cửa lại. Tôi để chìa khóa trong ổ khóa, không rút ra. Bên ngoài có tiếng lách cách. Chìa khóa của anh ấy không thể vặn được nữa. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Cả người gục xuống đất. Ít nhất, tôi không cần lo lắng về việc bị anh ta phá hoại từ bên ngoài. Tôi thành công gọi được cho 110. Chú ý động tĩnh ngoài cửa.
Một bên nhỏ giọng cầu cứu. Có lẽ là vì số này tôi đã báo cảnh sát. Tổng đài viên phản hồi rất nhanh. Bạn tắt tiếng điện thoại đi. Lát nữa có thể có cảnh sát khu vực liên lạc với bạn. Đừng hoảng sợ. Khóa cửa ra vào và cửa sổ chờ cứu hộ. Sau khi cúp máy, tôi lo lắng nhìn chằm chằm vào cửa. Nhưng cuộc gọi thoại trực tiếp tắt. Ngoài cửa cũng không có động tĩnh gì. Người đàn ông ngoài cửa đã đi chưa? Nhưng tôi không nghe thấy tiếng bước chân của đối phương rời đi. Cũng không nghe thấy nhau đến gần. Tiếng bước chân trước cửa nhà tôi đi chân trần cẩn thận đến gần cửa. Nhìn qua mắt mèo. Bên ngoài tối đen. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cứ trốn sau cánh cửa chờ đợi. Vừa rồi mèo kêu thảm thiết như vậy. Liệu em gái chủ 502 có xảy ra chuyện gì không? Tôi không nhịn được lại đặt mắt lên mắt mèo một lần nữa. Cố gắng để biết một chút về những gì đang xảy ra bên ngoài. Đột nhiên cửa bị người ta gõ 2 lần, phát ra 2 tiếng. Tay tôi giữ cửa. Có thể cảm thấy rung động rõ ràng. Tôi cảm thấy không đúng. Cơ thể cứng đờ không thể phản ứng ngay lập tức. Đèn điều khiển âm thanh bên ngoài sáng lên. Trong mắt con mèo tôi đang đối mặt là một đôi mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm vào tôi. Đôi mắt này trong bóng tối im lặng chờ tôi hồi lâu, cho đến khi tôi không thể không xuất hiện. Tôi sợ đến ngồi dưới đất. Ngoài cửa truyền đến tiếng hắn cười khà khà. Hắn chơi tôi như một con chuột. Trong tiếng vỗ tay, tiếng kim loại cào cửa liên tục khuếch đại. Ngụ ý về vũ khí giết người mà hắn đang dùng để giết tôi là một con dao. Chân tôi mềm nhũn, nước mắt trên mặt. Khoảng cách tôi gọi cảnh sát đã qua nửa tiếng rồi. Tôi không nhận được cuộc gọi lại, không nghe thấy tiếng còi báo động dưới lầu. Tôi không thấy chút hy vọng nào. Cuộc giải cứu dường như xa vời. Tôi lại gọi lại cho 110. Lại không gọi được nữa. Lúc này tiếng cọ sát ngoài cửa ngừng lại. Tôi nhẹ nhàng đứng lên vào bếp lấy con reo dài nhất và sắc nhất. Tôi cầm dao đứng ở cửa, sẵn sàng chiến đấu với nhau. Phía sau có tiếng động nhẹ. Tôi quay đầu lại nhìn, cả người đều không chịu nổi nữa. Nơi bị che khuất bởi đá rèm hiện ra một bóng người tối đen như mực. Lúc này chúng đang trèo trên cửa sổ nhìn vào phòng. Tôi lại nhìn thấy hiện trường vụ giết người trong nhóm. Tôi quay đầu lại nhìn, cả người đều không chịu nổi nữa. Nơi bị che khuất bởi đá rèm hiện ra một bóng người tối đen như mực. Lúc này đang trèo trên cửa sổ nhìn vào phòng. Đây là tầng 5. Hơn nữa, máy điều hòa không khí bên ngoài ở đây đều không có chỗ đê. Tất cả được hỗ trợ giữa không trung bởi 2 kệ. Mà bây giờ lại có người đứng bên ngoài máy điều hòa, từng chút một mò mẫm cố đẩy cửa sổ của tôi ra. Cửa sổ đã bị tôi khóa từ lâu rồi, tự nhiên là không đẩy được. Người kia giơ tay lên cao. Hắn cầm trên tay một con dao. Hắn thật sự là đen. Tôi nhận ra thực tế ngay lúc này. Cho dù cầm vũ khí, tôi cũng không thể đánh bại một tên giết người được. Tôi cắn răng quay người chạy về phía cửa, mở cửa ngay lúc này. Sau lưng có tiếng kính vỡ. Hắn vào rồi. Ngay sau lưng tôi đập cửa thật mạnh. Khóa cửa quay 3 vòng bên ngoài, khóa anh ta lại. Đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang sáng lên rồi. Ánh sáng đổ xuống khe cửa vào bên cạnh. Em gái 502 nằm trong miếu. Có một vết chém lớn trên cổ mảnh mai của cô ấy. Bên trong lúc này còn đang chảy ra rất nhiều máu. Cô ấy chắc phải chớt rất đau đớn. Vết nới trên mặt đất đã chảy ra một mảng dài trên sàn. Đó là dấu vết của cuộc đấu tranh của cô ấy. Cô ấy di chuyển từ một chỗ nào đó trong nhà ra cửa, nhưng từ đầu đến cuối không phát ra một tiếng kêu cứu nào. Mùi máu tanh nồng nặc trên mặt đất trực tiếp chui vào mũi. Ngọt và tanh trộn lẫn với mùi vị xác đang phân hủy, biến thành mùi hôi không thể tả nổi. Có bước chân trong phòng tôi, vội vã chạy đến đây. Tôi lau nước mắt, chạy xuống cầu thang. Tôi không biết có được cứu không, nhưng tôi biết nếu tôi không chạy, tôi sẽ bị giết ngay bây giờ. Tiếng bước chân phía sau như cái bóng, và âm thanh ngày càng lớn hơn. Tôi cố gắng chạy xuống tầng 1. Quả nhiên cửa tầng 1 bị khóa. Mặc kệ tôi lắc như thế nào cũng không thấy chút lỏng lẻo nào. Bên ngoài trời tối đen, ánh trăng yếu ớt chiếu vào. Tôi ướt hết rồi. Hoảng sợ làm tôi thở gấp. Tiếng tim đập mạnh dường như đang ở ngay bên tai. Ngay lúc này, phía sau có một tiếng cười thần kinh. Cùng với đó là tiếng bước xuống chậm rãi. Hắn thích thú như mèo vờn chuột. Cuộc đấu tranh trước khi chết của con mồi. Tôi nghe tiếng bước chân ngày càng gần phía sau, không kịp nghĩ. Quay đầu chạy về phía hành lang tầng 1. Vừa chạy vừa dùng tay kéo cửa chống trộm trên hành lang. Cầu nguyện mở một phòng để tôi trốn vào. Nhìn thấy đã là phòng cuối cùng rồi. Sự tuyệt vọng tràn ngập trong tôi. Nhưng anh ấy trả lời, cửa đã được mở. Tôi lập tức vào phòng, khóa cửa lại. Tôi ngã xuống đất, hít thở. Tay run rẩy mở ra điện thoại di động vẫn đang cầm trên tay.
Mồ hôi đã làm ướt lòng bàn tay tôi. Tôi liên tục gọi 110, nhưng điện thoại không có phản ứng gì cả. Tiếng bước chân trong hành lang càng ngày càng gần, chậm rãi dừng lại ở cửa. Rất biết chọn phòng. Đây là phòng tôi đặc biệt chuẩn bị cho bạn. Tiếng cười bên ngoài. Sau đó lại là một tiếng kim loại cọ vào cửa. Nghĩa là sao? Phòng chuẩn bị đặc biệt. Có nghĩa là anh ta cố tình đuổi theo tôi, đưa tôi đến căn phòng này ở tầng 1. Hắn có mục đích gì? Lúc này cửa truyền đến tiếng chìa khóa va chạm. Từng tiếng một dường như khắc sâu trong lòng tôi. Tôi dùng cả tay và chân để đứng dậy, trốn trong căn phòng gần tôi nhất. Trong phòng không bật đèn, rèm cửa dày không thể xuyên qua một chút ánh sáng. Tôi chỉ có thể dựa vào trực giác của bản thân, trốn vào một góc phòng. Một tiếng cạch, cửa mở rồi. Kẻ giết người bên ngoài trực tiếp bật đèn phòng khách. Tôi thấy ánh sáng dưới khe cửa, trong lòng càng ngày càng tuyệt vọng. Kẻ giết người dám bật đèn, nghĩa là anh ta không muốn tôi sống sót. Con trai à, ra đây đi, mẹ tặng vợ cho con. Tôi nghe giọng nói ngoài cửa. Hai tay che miệng lại, sợ tự mình hét lên. Tiếng động ngoài cửa tôi rất quen. Đây là mẹ của 401. Nếu tất cả mọi thứ trong nhóm đều do anh ấy tự đạo diễn và tự diễn, điều đó có ý nghĩa con trai bà ta bị sốt khi còn nhỏ và bị hỏng não. Vì vậy, bà già đặc biệt chăm sóc con trai mình. Ngay cả con trai bà ta cũng quấy rối các cô gái trong tòa nhà này. Nhiều lần rồi, nhiều cô gái cùng nhau báo cảnh sát. Tôi đã không gặp lại con trai bà ta kể từ đó. Nhưng kết hợp với những gì bà ta vừa nói, bà ta không biết bằng cách nào luôn giấu con trai mình ở đây. Thậm chí còn giúp con trai mình lên kế hoạch giết người nữa. Tôi đứng dậy trong bóng tối, tay nắm chặt dao. Dù sao cũng phải chết, chi bằng liều mạng một lần. Tôi cố tình không cẩn thận nói ra. Người ngoài cửa nghe thấy tiếng động, cười to hơn. Rồi một tiếng bước chân tiến về phía cửa. Cơ thể tôi dán vào tường cạnh cửa, giơ tay lên cao và nhìn chằm chằm vào khe cửa. Tiếng chìa khóa mở khóa vang lên, cửa cũng bị mở ra một khe. Tôi nhắm vào khe hở và đâm nó vào. Sau đó mếu ẩm bắn tung tóe trên mặt tôi. Tôi không dám buông lỏng, trên tay liên tục lặp lại cùng một động tác, cho đến khi bóng người ở cửa từ từ ngã xuống đất. Tôi thở hổn hển, chậm chậm đi ra ngoài. Phòng khách lộn xộn. Một người đàn ông ngồi ở dưới sàn, thấy tôi bước ra. Trên mặt hắn lộ ra nụ cười ngốc nghếch. Vợ đi ngủ đi. Từ đầu đến cuối tôi không dám nhìn người nằm trên mặt đất, chỉ là đi thẳng về phía người đàn ông. Nói xong chưa? Còn thiếu gì nữa không? Không còn nữa, cảnh sát. Vậy thì mang đi trước đi. Cảnh sát, tôi muốn biết tôi nên làm gì.